chào các bạn, mình đang làm một cái trang bìa kiểu dáng như thế này và mình thấy cái loại phông chữ này nó rất là đẹp và mình đang thắc mắc là không biết là cái phông chữ này là cái tên của nó là gì thì mình tìm ở trong máy tính của mình không có. Vậy thì bây giờ muốn làm thế nào để biết cái phông chữ này là phông chữ loại gì để áp dụng vào trong cái trang bìa của mình á. Vậy thì hãy xem video này với mình nhé. Mình sẽ chia sẻ cho các bạn cái cách nhanh nhất để chúng ta có thể tìm phông chữ hoặc là nhận diện phông chữ ở trên ảnh. Rồi, bước đầu tiên bạn sẽ vào một cái trình duyệt web bất kỳ, sau đó bạn vào phần tìm kiếm này, bạn sẽ gõ cho mình từ khóa là My phông, what is the phông, what the phông. Rồi chúng ta nhấn phần Enter. Tại đây thì chúng ta sẽ nhìn thấy cái tìm kiếm đầu tiên đó là chính là trang web My Phone này và đến cái tính năng là What the Phone thì các bạn sẽ nhấn vào đây cho mình. Rồi, đây chính là giao diện. Các bạn sẽ nhìn thấy nó thể hiện qua 3 bước. Bước thứ nhất là chúng ta upload cái email lên. Bước số 2 là chúng ta lựa chọn cái vùng mà có chữ. Và bước số 3 là chúng ta xem kết quả. Bây giờ việc đầu tiên là chúng ta sẽ upload hình ảnh lên. Và các bạn lưu ý ở đây nhé, cái ứng dụng What the Phone này của chúng ta chỉ có áp dụng trên cái ảnh mà có cái định dạng là PNG hoặc là JPG đó các bạn nhé. Chúng ta sẽ nhấn vào đây. Cái bức hình nãy của mình nó có tên là nó định dạng là JPG đấy các bạn, và tên bìa đây chúng ta sẽ open lên. Rồi sau khi chúng ta nhìn thấy đây ở đây thì nó sẽ xác định được cái vùng này. Mình sẽ kéo cả cái vùng này dài ra cho nó nhận biết dễ hơn nha. Rồi, đấy là cái bước số 2, chúng ta sẽ select a crop box. Tiếp theo là mình sẽ nhấn vào cái lựa chọn mà cái mũi tên màu xanh như thế này. Đấy, thì các bạn sẽ nhìn thấy nó ra cho chúng ta các loại phông chữ. Thì đây chính là cái tên phông. Thì do là bức hình của mình á, cái phông chữ nó gồm có dấu tiếng Việt nên là bây giờ bạn có thể để những cái phần này các bạn sẽ nhìn thấy cái phông chữ nó bị lỗi không ạ? Bây giờ để cái phần này của bạn chúng ta nó không bị lỗi thì các bạn có thể gõ bằng chữ không dấu chúng ta viết lại vào đây. Đấy, thì các bạn sẽ nhìn thấy chữ không dấu dạng này. Sau đó bạn sẽ tua xuống, bạn sẽ nhìn thấy cái phông chữ nào mà nó giống với cái dạng phông chữ của mình nhất thì mình sẽ giống cái dạng phông chữ ở trên bức hình nhất á, thì chúng ta sẽ lấy. Ví dụ đây là phông là Davida, đúng không ạ? Ta sẽ nhìn thấy cái tìm kiếm đầu tiên này là phông này là thấy giống nhất thì mình sẽ nhấn vào mục này. Các bạn sẽ viết vào đây chữ là phông Davida, đúng không ạ? Chúng ta có thể viết là chữ Việt hóa hoặc là phông Davida cũng được. Rồi, tại đây thì chúng ta sẽ nhấn vào các lựa chọn tìm kiếm, chúng ta tải về các loại phông. Đây chúng ta sẽ tải, nhấn vào đây. Rồi sau đó chúng ta sẽ nhấn vào mục download. Đây các bạn sẽ nhìn thấy tên phông là UTM Davida không ạ? Thấy chưa ạ? Và sau đó chúng ta lưu lại. Ví dụ ở đây mình sẽ lưu ở desktop. Mình nhấn save lại. Rồi sau khi mình tải về xong thì mình muốn cài đặt cái phông chữ này vào máy tính á, thì các bạn sẽ chuột phải này vào cái phông chữ mà mình vừa cài đặt về, sau đó chúng ta nhấn vào phần install. Đó. Như vậy là chúng ta đã cài đặt xong. Hoặc là bây giờ mình sẽ tìm kiếm một cái vùng khác. Rồi bây giờ mình sẽ giả sử bây giờ mình sẽ tìm xong cái loại phông chữ này rồi mình sẽ back to image. Mình sẽ di chuyển tới một cái vùng khác. Ví dụ đây mình sẽ tìm cái dạng chữ dạng này. Rồi xong, sau đó mình lại nhấn vào mũi tên. Đó, khi đó các bạn sẽ nhìn thấy nó sẽ tìm ra các loại phông chữ tương ứng. Thì lúc này mình có thể viết chữ, ví dụ như là mình sẽ viết chữ ra phả lại nha. Không dấu đi. Đó, thì bạn sẽ nhìn thấy chúng ta sẽ có các cái kết quả mà chúng ta tìm thấy ở trên cái phông chữ này. Thì mình sẽ tìm cái phông chữ nào nó thấy giống với phông chữ của mình nhất. Đấy, mình thấy cái đầu tiên này nó khá giống, vậy thì bạn sẽ nhìn thấy cái tên loại phông như này, tương tự như vậy bạn cũng vào đây, bạn
gõ vào phần tìm kiếm, bạn viết cái phông tên nó ra, vậy là xong. Cái, ứng dụng What the Phone này ấy, chúng ta đều có thể cài đặt ở trên, điện thoại để chúng ta sử dụng. Các bạn có thể vào các, ứng dụng cửa hàng trực tuyến của, điện thoại, sau đó chúng ta nhấn vào mục, tìm kiếm, chúng ta tìm kiếm từ khóa là What is the Phone này là một cái công cụ,